Sao? Anh có cái vali.
Anh ấy 11 giờ, đúng 11 giờ anh có mặt tại cửa số 16 nhá anh nhá. Ok. Anh có một kiện hành lý gửi đi Đà Nẵng này. Mình vào kia tìm cửa số 16 nữa em. Cảm ơn anh. Ok, cảm ơn. Chào chị. Please to enjoy a massage session.
Please do not interrupt other customers from using this massage chair. Please do not sit on the massage chair without payment. Thank you for your cooperation. เ
Body completed. Bao lô Việt Sách cũng được không ạ? Bao lô Việt Sách. Lên trước đi. Viên trưởng Hải Minh cùng toàn thể phi đoàn xin hân hạnh chào đón quý khách trên máy bay Airbus 321. Chuyến bay mang số hiệu VU631 khởi hành từ sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội đến sân bay quốc tế Đà Nẵng, thành phố Đà Nẵng. Thời gian bay dự kiến sẽ là 1 giờ và 10 phút bay. Viettravel Airlines xin trân trọng cảm ơn và kính chúc quý khách có một chuyến bay tốt đẹp. Dear valued passengers, on behalf of Viettravel Airlines, the proud touring airline of Vietnam, Captain Chong Song-yong, First Officer Yoon, Cabin Manager Hai Minh, and all crew members would like to welcome you on board our aircraft Airbus 321 flight number VU 631 departure International Airport, Da Nang City. Our estimated flight time will be 1 hour and 10 minutes. Viettravel Airlines, thank you, and we wish you have a pleasant flight. Passengers are requested to fasten seatbelt during takeoff, landing, and when the fasten seatbelt sign is turned on. Quý khách cài dây an toàn bằng cách ấn vào đầu khóa. Your safety belt is fastened by pushing the buckle flap to lock. Siết chặt bằng cách kéo đầu dây It is tightened by pulling the strap và mở bằng cách nhấc đầu khóa. and unfastened by lifting the buckle flap. Nếu không cần thiết rời khỏi chỗ ngồi, quý khách lưu ý cài dây an toàn trong suốt chuyến bay, phòng khi máy bay bay qua khu vực thang máy 6. Throughout the flight, while seated, please keep your seatbelt fastened. Turbulence. Cửa thoát hiểm. Emergency exits. Trong khoang hành khách có 8 cửa thoát hiểm. In the cabin, there are 8. Hiểm sẽ được bật sáng để dẫn quý khách tới cửa thoát hiểm gần nhất. Emergency light will come on to guide you to the nearest exit. Mặt nạ. In case of decompression, Mặt nạ giữ khí sẽ tự động rơi xuống từ phía trên ghế ngồi của quý khách và từ trên trần trong buồng vệ sinh. the oxygen mask will drop down from above your Tại vị trí, passenger. Remain seated kéo mạnh mặt nạ gần nhất để kích hoạt hệ thống giữ khí. and pull the nearest mask to activate the oxygen flow. Đặt mặt nạ lên mũi và miệng. Place it over your. Nếu quý khách đi cùng với em bé, hãy sử dụng mặt nạ cho mình trước và trợ giúp bé sau. If you are traveling with a child, put your mask.
dim the main cabin light.
stasiun Kesimpulan Jakarta International Airport Jakarta City. Expected like time it will be 5 minutes to 1 p.m. to 12:55 p.m. Just wait stop. Now the temperature 28 degrees Celsius. I will see our flight to Jakarta. Thank you. Cabin crew, please follow you. Canada Radio và vì lý do an toàn sẽ khuyến khích người áp dụng quy định và các thiết bị sẵn tay hoặc chuyển sang chế độ máy bay. Sẵn tay phải được gắn với
thưởng thì chắc ổn định. Hôm qua thưởng thấp rồi thân hả? Hơn với lại tính tính viên của nó nữa. Vậy đó, ăn một ít hay là gì? Với lại trên đó là chuyên viên, nam ngữ. Chức hai ngữ, cho hai ngữ thì lóng ngữ. Vô ăn tí gì luôn anh hay vậy? Đấy tôi về. Rồi hàng này vậy trời sắp xíu gì? Không, anh về. Ấy. Tôi bắt rồi mà. Không. Cứ uống mạnh. Và để cho khách được bật sáng hoàn toàn, xin trân trọng cảm ơn. Dear valued passengers, for your safety, please remain seated with your seatbelt fastened. Please do not stand up or using your lavatories during this time until the fasten seatbelt sign is turned off and the cabin lights are fully bright. Thank you. Dự kiến là 10 dự kiến là mình nếu mà bay 1:40 giờ thì là 1 giờ y mà bay đây 10 phút giờ đây mới có 11 đến 15 bớt 3 mấy giờ 15 Không nhưng mà thích bánh ngon cọc mà hả? cái gì? Rồi. Cái gì? Nha. Canh đúng vụ anh nghe rồi xuống rồi đây.
Đừng trong nhé. Quậy. Chú ấy cháu. Không cho vào trong, cái lần trong là lần xe gia đình với cơ quan, phần lần ngồi là taxi nó mua rồi. 4 năm nó hợp, dùng nó trước được. Chột tôi ra mà nứt màu